Ờ, Đây là cái bầu PS santak nhỉ. Mặt trước của nó đây một số cái cánh tản nhiệt và tụ mình đã tháo đi này. Tản nhiệt này tháo luôn này. Còn lại linh kiện tháo ra bỏ ra thế cho nó dễ nhìn thôi. Đây, relay này, relay đầu vào này là cái cuộn này. Đây relay đầu vào đây. Để đưa cái hình đang là module SPS đây này, DC DC đây. Thì nó là cái này. Đó. 96V 12V. Rồi. Mạch điều khiển. Mạch điều khiển chính là cái mạch cắm lên ba cái rắc này. Đây cắm lên ba cái jumper này đây, 1 1 2 3. Rồi. Hai rắc của quạt. Hai rắc của quạt. Rắc của quạt đây, hai rắc của quạt. 4 con IGBT hoạt động theo chế độ đẩy kéo từng cặp một. Hai cặp này dẫn cùng lúc, hai cặp này dẫn cùng lúc. 350V ra 220V nhé. Mình viết 300V là sai. Đây. Bốn con IGBT này. 4 con IGBT hoạt động theo chế độ đẩy kéo đấy, hai con dẫn một, hai con dẫn một này. Nửa bán kỳ dương, nửa bán kỳ âm. Rồi. Đây là cuộn CT cảm biến dòng tải. Thì nó ở trên hình, trên thực tế là đây này. Đây cuộn CT này. Cảm biến dòng tải. Trên sơ đồ mạch thì nó có hai con trở, nhưng thực ra là đây là một con trở thôi. Bốn con diode xung này. Bốn con diode xung chính là bốn con này này. Đây, 1 2 3 4 này. RH 8120. Rồi con tủ này thì là tủ gắn hai cổng bình với nhau nhé. Lúc mình rút bình ra mà đo vẫn 110V thì chính là cái điện áp ở trên cái tủ này. Đây tủ giữa hai cổng bình. Đây con này, chính là nó. Lúc mà rút điện áp bình ra, rút bình ắc quy ra, ngắt AC ra mà rút ra vẫn đo được điện áp thì là do con điện áp trên con tủ. Mấy con trở xả, hai cuộn dây, 4 cuộn dây và 4 con trở nhá. 4 cuộn dây và 4 con trở. Đấy, 4 cuộn dây này. Bốn cuộn dây này. 1 2 3 4 này. Và 4 con trở này. 4 con trở công suất. Và hai con diode đóng ngược nhìn trên. Hai con diode này, một con, hai con nắp 6. Rồi, SG3525. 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 SG3525 đây các bạn nhé. SG3525. Bo này chính là bo cấp xung để mà kích hoạt các cái con IGBT 38N30.
38A 300V đấy. Để mở mấy con 4V IGBT 3830. Là chính là thằng này. Ở đây mình thấy hai cái bao điểm này là hai bao điểm xung nhé. Hai bao điểm xung. Hai bao điểm xung đấy chính là hai bao này. Đây hai bao này. Hai bao này. Có hai con TLP 250. Và cái xung này á, thì được đo từ lấy từ cái bo điều khiển xuống. Con pick trên phát xung này đưa xuống cái này để nó khuếch đại xung lên, đảm bảo cách ly. Rồi còn cái gì không nhỉ? Thế thôi, thành phần chính là thế thôi.